cảm ơn sư bà đã cho phép chúng ta tổ chức pháp hội ở chùa An Lạc ở đây. Of course, we'd like to first thank you, the Venerable Abbess of this An Lac Temple, to allow us to organize the Dharma Assembly here in a beautiful, beautiful temple. There are many of you here today, and the Buddha Hall is crowded as usual. And I think last night we drove from Los Angeles to here. There are like close to 30 of us, right? 5 cars. Tối hôm qua chúng tôi có phái đoàn từ Los Angeles tới đây, lái lên đây 5 chiếc xe luôn, gần 30 người. So I'd like to thank you. Thank those people who came with us from Los Angeles to brave the hardship and the lack of sleep and the long drive and the lack of comfort to come here and participate in the Dharma Assembly. 我们从洛杉矶昨天晚上预测大概将近30多个人到了这边，所以谢谢这些人千辛万苦的来到这里。In particular, amongst us, among the 28 people who come with us, there are 4 brave souls. Trong cái nhóm người mà 28 người đi chung với chúng tôi đó, thì có 4 cái người rất là can đảm. I want particularly to thank them for their bravery and their good behavior. 我要谢谢他们很乖，然後非常勇敢的跟我們一起來。Nhất là muốn cảm ơn 4 người đó đã rất là can đảm và rất là giỏi. They're referring to, of course, our 4 precious boys and girls. 所以當然是在講我們那4個小男孩跟女孩。Cái này duyên từ nhỏ này, đặc biệt là 4 người đó là 4 cái đứa con nít đi chung với chúng tôi đó, 2 đứa con trai, hai cô con gái. To tell you the truth, I was very worried about their coming along. Thì quý vị lần này cho chúng nó đi theo lần đầu tiên tới chùa Sư Bà An Lạc rất là ngại ngùng, because they are very difficult to control at my temple. 老實說，我其實非常的擔心，因為他們在我的道場的時候是非常難控制。And especially my nuns used to complain a lot to me about how noisy and how unruly they are. Nhất là mấy sư cô ở chùa hay than phiền mấy đứa nhỏ nó ồn, nó chạy lăn xăng ở chùa. But I personally liked it because I experimented with them. So last night before leaving, I talked to them, and amazingly, they listened and they cooperated. So you'll be amazed on how quickly enlightened the children can become if you teach them properly. Thành ra hôm qua tôi trước khi đi tôi nói chuyện với bốn người đó, người trẻ đó, thì rất là nói cho khuyên cho họ rồi, thì mấy đứa nhỏ nó rất là thành tâm, nó rất là ngoan hơn thường vậy. Thành ra cái gì đừng tin tưởng những đứa trẻ, nó có cơ hội nó sẽ cũng giác ngộ cũng lẹ như mình. Okay. 所以你如果好好教他们的话，可能会很惊讶的发现说，小孩子其实是很受教。Okay. Today is Enlightenment Day, celebration of One Yin Bodhisattva. So we probably should talk a little bit about enlightenment. 所以
以今天是庆祝观世音菩萨觉悟的日子，所以我们应该再讲关于这个觉悟。So you can think about it, and you can discuss what I'm curious to see so many of you who've been cultivating Buddhism to hear what you think or understand about enlightenment. So think about it. We can discuss it this afternoon during the afternoon lecture. Okay? 所以我也要你们想一想，然後想一想這個題目，然後我們下午的時候可以來討論。Thành tôi để ý thấy rất nhiều quý vị trẻ tuổi với lớn tuổi cũng đã từng nghiên cứu Phật pháp rất lâu rồi. Thành thắc mắc là quý vị có cái tư tưởng gì về cái giác ngộ, biết gì về giác ngộ. Có thể bàn chiều nay suy nghĩ, chiều nay buổi chiều mình sẽ bàn cái chuyện giác ngộ ra sao để mình hiểu hơn một tí về giác ngộ. Để quý vị cứ học hỏi quý vị về cái giác ngộ của quý vị. Okay? One Yin Bodhisattva is her dharma door is great compassion. 觀世音菩薩的法門呢是大悲。Quán Thế Bồ Tát là cái pháp môn của ngài đắc đạo là nhờ tu cái pháp môn đại bi. Okay. That's how she became enlightened. She became enlightened by practicing the dharma of great compassion. 這是觀世音菩薩明證的正覺的方法。Thì pháp môn mà để cho Quán Thế Bồ Tát đắc giác ngộ là cái pháp môn đại bi. Đại bi là gì? What is great compassion? You read the books. Great compassion is defined as well, let's talk about compassion first. Đại bi là cái gì? Có hai cái phần đại và phần bi. Bi là cái gì? Bi là mình thấy người ta khổ mà mình bất nhẫn, mình chịu không được, mình muốn giúp người ta hết cái khổ đó. So the great compassion has two parts, great and compassion. What's compassion? Compassion is to be able to see that others are suffering and you can't stand it and you wish to help remove suffering from living beings. 所以大悲有兩個部分，就是大跟悲。那悲是什麼意思呢？就是說，當你看到別人在受苦的時候，你覺得你必須要幫助那個人。And what is great? Và cái đại là sao? Đại bi có nghĩa là the great compassion means that you are able to see you and everyone else as of the same substance. 大的意思呢，就是說你能夠看到你自己跟別人呢都是一體的。Đại nghĩa là sao? Đại có nghĩa là quý vị có thể nhìn cái bản thân của mình, cái con của mình, cái cháu của mình, người dân nước lạ cùng là một cái thể. Nghĩa là sao? What does that mean? I don't know. Tôi không chắc nữa. 那是什麼意思呢？ But my guess is that tôi đoán là nếu như khi nào quý vị mà giác ngộ sẽ hiểu cái đồng thể là cái gì. Còn bây giờ mà chưa giác ngộ nói đồng thể quý vị hiểu không được. So my guess is that you can talk all you want about being of the same substance, but you won't be able to understand it. Like Randy, for example, has been investigating Master Shinhwa's Dharma for the last 25, 30 years. And so you know the definition as being of the same substance, but that's only words. It really means that something that you understand, you experience when you become enlightened. 所以說，大部分人都只知道它字面上的意思，那其實並不了解說它到底是什麼。
所以你只有在你真正觉悟的时候，你才会了解它真正的意思是什么。Cái đồng thể đó là cái mình diễn tả không được. Cái đồng thể là cái mà quý vị từ lĩnh hội lại, chứ không nói được, không cách nào diễn tả được hết. Ok, mà quý vị chỉ có thể lĩnh hội được cái đó sau khi quý vị giác ngộ. Any questions about that? Có ai thắc mắc gì không? Yes, Carol, you have any questions about enlightenment? I know you're a very ambitious person. No? No question about enlightenment. Don't be shy. Có ai có thắc mắc gì về cái chuyện đồng thể không? Okay. Good, because if you ask me, I don't know how to answer. Nếu quý vị hỏi tôi về cái đồng thể, tôi không biết sao nói cho gì được. Tôi cũng chịu thôi. Tôi chặn trước và đừng có hỏi tôi về cái đồng thể. Okay, so today don't ask me about same substance. I can't answer it. 是说很好，因为你问我，我也没有办法回答你。我说儿子不要问我关于一体的问题，因为我也没办法回答你。So how do you get to if you can't describe it, you can't if you really want to know what is being being greatly compassionate means you are of the same substance. How do you get there? 所以你怎么样才可以真正的了解呢？ Thì bây giờ mình diễn tả cái đồng thể là không được. Ông Tràng chắc chắn muốn nhất định đòi phải diễn tả đồng thể, nhưng tại ông Tràng rất thích là giảng nghĩa về Phật pháp, nói về Phật pháp, thích thú, nghiên cứu Phật pháp, thích nghe pháp. Thành muốn nghe cái đồng thể là cái gì? Đều không nghe được thì bây giờ làm mình nghe không được thì mình tự hiểu này. Okay. Thì làm sao mình hiểu bây giờ? Làm sao mình thấy được cái đồng thể bây giờ? Okay. You begin by cái đường mà quý vị muốn được lĩnh hội được cái đồng thể, rồi quý vị phải sinh cái tâm từ bi. You have to cultivate that mind of compassion. 所以你要修行这个大悲的心开始，慈悲的心开始。You cultivate being compassionate to yourself. 先从对自己慈悲开始。Quý vị tu cái lòng từ bi bằng cách nào? Tu lòng từ bi bằng cách là mình từ bi với chính mình trước. I know a lot of you hear about the Dharma talks and hear of compassion as you have to help others. I explain it differently. I explain it as you have to help yourself. 我知道你们听这个开示呢，听到慈悲都想到要帮助别人、救助别人，但是我是从这个先救我自己的角度来看。Tôi biết rằng quý vị mà nghe đọc kinh, đọc sách, nghe mấy thầy giảng, mấy thầy mấy cô thích giảng là từ bi có nghĩa là mình thương người khác, mình giúp đỡ người khác. Cái từ bi của tôi rất là ích kỷ. My compassion is very, very, very selfish. I want to help myself. Cái từ bi của tôi nó bắt đầu bằng một cách rất ích kỷ. Mình tự lo cho mình tự bi cho mình chính thân mình. 我所谓的慈悲呢，是很自私的，我想要先帮助我自己。Why is that? Tại sao như vậy? 为什么呢？ Anyone? Ai có biết tại sao như vậy không? 有没有人有什么想法？Yeah. Okay. She says that if you can't love yourself, if you can't take care of yourself, how can you take care of others?
所以他说，如果你不能照顾你自己的话，你怎么可以照顾别人呢 Okay, that's very good. Rất là đúng. Rất là đúng. There's some aspects about the process. Cái lý thuyết là một chuyện mà làm là một chuyện khác. Tôi nói rõ cho quý vị, nhưng mà mình đọc sách là một chuyện, đừng đọc sách là chỉ là sách thôi. Còn muốn làm, mình muốn thực hiện phải có một cái cách làm khác. Chứ theo sách làm sách nó rõ ràng được. Okay. So what happens is that you can read about this in the books, but those are just theory. You need to put it into practice. The practice has to be applicable to yourself. Cái lý thuyết là chỉ lý thuyết cho mọi người thôi. Còn mình tu là mình thực hành cho cái bản thân của mình. Okay. Thành ra muốn hiểu cái từ bi là mình phải hiểu cách từ đo cho mình trước. So I advocate you need to learn to look at yourself. Okay. Có nghĩa là mình thấy cái mình khổ thế nào, mình bứt cái khổ của mình trước. So I advocate you're looking at yourself, looking at your own suffering, and try to eliminate those sufferings yourself. Okay. Tại vì cái cơ hội mà mình muốn làm từ bi, mình phải hiểu cái khổ là cái gì. Muốn hiểu cái khổ là mình phải hiểu cái khổ của mình. Cái bản thân khổ của mình là cái mình có thể hiểu rõ ràng nhất. Cái khổ người ta nói á, mình không có tin được. Okay. Because you are alone. You know, you see my nun now is looking at me so strange because she never heard someone explain about compassion like this way before. Thì cô về nhà cái răng mặt nhìn tôi nãy giờ, sao ông thầy lại giảng từ bi gì kỳ lạ dữ vậy? At least pretend that you enjoy the lecture and not disagree with me so much. Thứ nhất sư cô là mình tới chùa của sư bà cái giới đò là có vẻ quay là thích thú cái lời thầy của giải rồi nhăn mặt không tới nhớ tới thầy nói giảng gì kỳ dữ vậy. And so at least put up a facade, you know, pretend you enjoy my profound lecture here. Muốn từ bi phải thấy cái khổ. See, you want to be compassionate, you have to be able to see suffering very, very well, very precisely. Muốn thấy cái khổ, cái rất rõ ràng, mình mới từ bi được. Nếu quý vị, cái lòng từ bi quý vị nó càng sâu chừng nào, nó tương ứng với cái hiểu cái khổ quý vị, cái khổ chừng này. You can only be as compassionate as you are able to understand what suffering is. That's my premise. 所以法师说，你要实行这个大慈悲，修这个慈悲的话，你要先能够了解苦，所以你能够非常了解那个苦的是什么，才能够知道怎么样慈悲。Mình càng hiểu khổ chừng nào thì cái tâm mình càng từ bi chừng nào. Okay. Thành muốn hiểu rõ cái khổ đó, cái mà rõ nhất mình có thể thấy là cái khổ của mình. Cái khổ người khác người ta diễn tả ra là bắt đầu mình thấy có chuyện luẩn quẩn rồi. So the easiest way, the best way to see and understand suffering is your own suffering, because you are the best position to observe it. If you hear of the sufferings, it's not as precise. 所以要能够了解这个苦呢，最好的方法就是看你自己所受的苦。Okay, so you need to be honest and look at yourself where you're suffering. Bởi vì mình phải thành thật với bản thân của mình. Mình qua thì mình khổ chỗ nào, mình tìm cách mình diệt cái khổ đó. Okay, so my thinking is in order to be compassionate, you need to look at where you're suffering. Okay, where you are really suffering, and find a way to eliminate your suffering. 所以所以我的想法就是，你要真的能够
来修慈悲的话，你要先看到自己所受的苦，然后能够除掉自己的苦，你才能够知道怎么样去修它。And there's some people who are thinking, có vài người nghĩ là tôi đâu có khổ đâu, thầy nói toàn nói chuyện gì, chuyện trên trời dưới đất không, tôi đâu có khổ gì, tôi rất là sung sướng. Some people are thinking that I have no suffering, I'm so happy. What are you talking about? 有些人可能在想说，我没有什么苦啊，我很快乐啊。If you're not suffering, then you look into my suffering. Okay. Nếu như không khổ thì giúp trừ cái khổ của thầy đi. Đó là một cách tư duy khác. That's another way to be compassionate. 所以说，如果你们没有苦的话，那你们就看我的苦，那就是另外一个方法，可以修这个慈悲。In fact, I'm kidding. You look closely enough, you see that you have a lot more sufferings than you realize. Chuyện như vậy, hồi nay tôi đùa đó. Là quý vị mình tự nhìn mình phải nhìn mình trước. Cái lúc mình tu hành mình tập nhìn mình trước. Cái đó là cái thói quen cái tập đầu tiên. What I'm getting at is that when you cultivate, you need to develop the habit of looking at yourself first. Phải nhìn vào trong, tập cái thói đó. Okay? Nhìn cái khổ của mình ở trong, cái khổ ở chỗ nào. Tức là mình tập cái thói mình nhìn vào trong chứ đừng chạy ra ngoài nữa. So what I'm getting at is that if you truly want to cultivate, you need to learn to look inside. You look at your own suffering, meaning I'm alluding to the fact that I want you to look at inside at yourself instead of looking outside. Đó là cái ý đầu tiên. Okay? So the first idea here is that when you cultivate, you really want to cultivate and you really want to make progress, the first thing you need to do, the first habit you need to acquire is to look inside. Look at yourself. Stop going outside. 所以说，其实你仔细看看你其实也是可以看得到自己的苦的。所以我要讲的重点是，你们如果要修行的话，你们要学习往内看自己，不要往外看。Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? And then, the more you understand about your own suffering, then naturally you become more compassionate towards other suffering. 所以说，你如果了解自己所受的苦越多的话，你自然而然的就会越能够对他人有这个慈悲的心。Hơn nữa, khi quý vị nhìn thấy cái bản thân mình rồi, thấy cái khổ của mình rồi, càng thấy cái khổ càng rõ ràng càng nhiều, thì bỗng nhiên tự nhiên cái tâm mình nó thành từ bi, thành không muốn người ta khổ nữa. You naturally become compassionate towards others because naturally then, because you realize you're suffering so much, you would not want this to happen to others. And that's how you become compassionate. 因为你发现到你自己所受的苦这么大，你不会希望别人也跟你一样受同样的苦，所以你自然而然就产生了慈悲的心。Okay, any questions? Okay, then if you have no questions, we can go to lunch. Nếu không ai mà có hỏi thì mình có thể đi dùng trưa. 有没有什么问题？如果没有问题的话，我们就可以吃一下。Okay, yeah. Very good. Let me translate it for you. I think you should learn Vietnamese. What? I'm looking at you. Mấy cô này còn tiếng Tàu, tiếng Anh, không ai học tiếng Việt hết. Bây giờ tôi phải kiếm bắt họ học tiếng Việt chứ còn bắt tiếng Việt hoài. The question is a very good question. She asked, please teach us how to look inside. 所以他问了一个很好的问题，就是说，请教我们怎么样往内看。What do you think? Quý vị nghĩ sao? Mấy học trò tôi ai biết học tôi mấy năm trời là nhìn vào trong là sao? So I'm going to defer to my students who've been studying, who've been learning from me the last few years. How do you look inside? Nhìn vào trong là sao?
Vì đốt quá nhỉ. She says, we need to look at our own faults. 她说，我们要看自己的缺点、及错误。What do you think? Quý vị nghĩ sao? 你们觉得 Yes, anyone else? Ai có ý kiến gì khác không? Đồng ý là không đồng ý? Anyone agrees or disagrees? 你们同意还是不同意？ Looking inside is looking at your own faults. 往内看就是在看自己的问题、自己的缺点。Not quite. Nó không phải như vậy. Nó không gần đúng nhưng nó không phải như vậy. What we're talking about is the habit. Okay. Tôi đang nói là cái rất tế nhị, quý vị để ý. Câu hỏi tôi có cơ hội giảng cho quý vị nghe. Cái pháp tu nó rất tế nhị lắm, chứ không phải giảng gì như cái câu nói như vậy đâu. It's very subtle of a dharma. Meaning that it starts first by looking at your body, at yourself, not looking outside. Meaning it's a physical thing. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là cái này, cái pháp này tế nhị lắm, cái luyện nó tế nhị. Tại vì mình nói một chuyện, mình làm nó khác này. Mình nói như ý bác nói làm sao làm, không phải là nói. Hồi nãy là thầy chỉ nói thôi, thầy nói là nhìn vào trong, đó là lời nói thôi. Làm sao làm chuyện khác nữa. Cái làm á, là mình phải có một cái gì nó physical, it's physical in Vietnamese. Nó liên quan tới cái cơ thể của mình. Mình có cái ở trong là mình, khi mình nhìn vào trong cái cơ thể của mình đó, là việc đầu tiên đó. So the practice is that if you want to look inside, you start first by looking inside of your body. Okay? 所以说，法师说不完全是看我们的错误，而是比较是在看我们的习性，所以是在讲说这个身体上的，所以你要试着看你体内的。Nghe hiểu không? Nhìn ở trong thì mình tập nhìn vào trong á, đừng nhìn ở ngoài. Có nghĩa là lúc mình tập tu á, rồi tập tu á, là phải tập nhìn vào trong cái thân của mình, đừng nhìn ở ngoài. Okay? For example, cả hai như ngồi thiền, ngồi thiền, quý vị ngồi niệm Phật, ngồi niệm Phật, thì quý vị thay vì niệm ra ngoài, chạy ra ngoài mà niệm, thì quý vị, chúng tôi dạy quý vị niệm vào trong cái đan điền của mình, là trong, chứ không chạy ra ngoài. Okay. So, for example, the way we teach our students on how to recite the Buddha's name or to meditate is to pay attention to your navel. You recite to your navel. 教我们的学生呢，念佛以及静坐打坐的时候，是要集中注意力在你的这个在你的肚子的中心点，丹田，对。Thành ra chúng tôi dạy học trò chúng tôi là lúc mà thiền, lúc mà niệm Phật thì niệm Phật vào cái đan điền của mình, đan điền là cái lỗ rúng của mình, không chạy. Tức là cái tâm mình nó chú ý vào cái thân của mình. So that means that your mind is paying attention to your body, it doesn't go outside. 所以意思是说，你的心是放在你的集中意志注意在你的身体上面，而不是在外面。Okay? Any questions? Ai thắc mắc về chuyện đó không? Mình bước đầu ấy, có bước đầu từng bước ấy. Can we lower the volumes a little bit, please? Thank you. Cái bước đầu hết là mình phải tập nhìn vào trong, có nghĩa là mình chú ý vào cái tâm của mình, cái thân của mình, không có chạy ra ngoài, không có chú ý ra ngoài. So the first step of the practice
This is the basis of the practice, of all practices. Cái này là cái căn bản của tất cả những cái tu luyện bên pháp đại thừa này của chúng tôi dạy là phải tập chú trọng vào trong, đừng ra ngoài. Yeah, there's a question. What's up? Okay. The question she asked then, if you teach us to focus on the dandian, on the navel, what happens when we die? We lose our body. Where do you pay attention? 所以他的问题是说，你教我们看我们的丹田，那当我们走的时候呢，我们失去了我们的身体，那我们要把注意力集中在哪里呢？It's a good question. Câu hỏi cũng hay. Nhưng mà tôi dạy người chết, tôi đâu dạy người sống, tôi đâu dạy người chết đâu. I said it's a good question. However, I'm teaching living people. I'm not teaching deceased people yet. When you die, then you come to me. I teach you another dharma. Khi nào chết tới gặp tôi dạy pháp khác. 是说这是很好的问题，可是我现在是在教活着的众生，所以当你走的时候，你来找我，我会教你另外一个法门。Sao? Có người khác không đồng ý rồi. She says there's another way. When you aware your breathing, you aware that you're breathing in, you're breathing out. 他说另外一个方法就是注意你的呼吸。Bác nói đúng. Một cách nhìn vào thân thể, nhìn vào trong là mình tập là mình hít thở thì mình biết lúc mình thở thì mình thở ra hoặc mình thở vô. Okay. That's another way. Đó là một cách khác nữa. However, I personally do not like that dharma door because I practiced it before, and I found it to be too complicated. 但是我个人并不喜欢那个方法，因为我曾经试过那个方法，但是我觉得它太复杂了。Tôi thích các môn trước tôi cũng bắt đầu tu như vậy, cũng nghiên cứu tu là tu thở như vậy, tu thiền, tu thở, tu thở như vậy. Thì tu một thời gian xong tôi bỏ cuộc là tại vì tôi rầu quá, thấy pháp môn nó khó quá, nó phức tạp quá, mình phải thở vào, xong mình phải đợi xong mình thở ra, xong mình thở vào. Cái ngày ngồi đợi dài, cái cổ nó dài đó mà mình cứ giác ngộ chưa được. See, the problem I had that I had to pay attention to my breathing in and wait, then breathing out, waiting myself to breathe out, and then wait and breathe in again. I kept on waiting. I was never any closer to getting enlightened. 还是说问题出在于我要一直等着我深呼吸进来，然后再吐气，再深呼吸，那就是要一直等着，没有办法能够觉悟。Vì vậy tôi mới bỏ cuộc, tôi không thở nữa. So I give up. I didn't breathe anymore. 对。所以他就放弃了。Nhưng mà học trò đệ tử tôi người Hoa nói là thầy sao mà cấp rút như vậy, rất là thiếu kiên nhẫn. Đương nhiên thầy có kiên nhẫn nên đúng làm thầy. Of course, if I need to be in a hurry because I'm not in a hurry. If I'm not in a hurry to get enlightened, how can I teach you? Đấy, nhưng mà tôi không cấp bách mà lo mà giác ngộ được sớm làm sao dạy cái gì được. 他是说我当然要急啊，如果我赶快急着觉悟，我怎么可以教你呢？对不对？Wait until you become a teacher, you see how you have no time to waste. Nói bà chừng nào bà mà làm thầy rồi bà sẽ biết khám phá ra không có thời giờ để mà phí. 你成为老师以后，你就知道时间是宝贵的，不能浪费。
So I gave up breathing. I gave up paying attention to breathing. Tôi nản quá, thấy tu hoài mà không đi tới đâu hết, không có tiến bộ gì hết á, thiệt á. Cái mình chán, mình bỏ cuộc, mình thôi bây giờ mình không thở nữa. I discovered something. Cái lúc mà tôi chán, nhất định không có thèm thở nữa. Một chuyện nó xảy ra. I discovered I didn't die at all. Tôi biết khám phá ra chuyện gì, khám phá rằng mình vẫn sống nhai răng như vậy, nhăn răng như vậy, không có chết, không thở không chết nữa. Nó không cần thở. 所以我就放弃了呼吸。那结果我发现呢，我并没有死。Mình mừng quá trời, mình tưởng mình sẽ chết, nhưng mà không thở không chết. Thành ra mình nói như vậy thì nếu không chết vẫn còn cơ hội giác ngộ như được. So I decided since I wasn't dead, I wasn't dying, I still have a chance to become enlightened. 所以我发现说，既然我还没死，那我还有机会可以觉悟。And since I started teaching my students, actually when I started teaching the last 7 years, I really haven't taught anyone how to breathe yet. Thì thật nói cái gì là dạy 6 năm, 7 năm trời rồi, dạy thiền, dạy niệm Phật 6, 7 năm trời rồi, mà tôi chưa bao giờ dạy thở hết. 从我这6年来开始教学生们，我发现说我还没有教任何人，还没有需要教任何人怎么呼吸。Is that right, Randy? You came 6 years ago, right? 5, 6 years ago. Did I ever teach you 5 years ago? Did I ever teach you how to breathe? Ngoài cái ông đệ tử ngài Thiên Hóa là ông tới học tôi 5 năm rồi, 5 năm rồi. Ngoài ông bây giờ dạy ông thở. And so the reason I'm bringing it up because you see, even my students who do not learn how to breathe, they're still alive as well. 所以我讲这一些，就是告诉你说，我的学生们虽然没有学习怎么呼吸，他们还是好好的活着。Anh nói cho người biết, mặc dù học trò tôi cũng vậy, không có thở như tôi, nhưng mà sống nhăn răng như thường. Đừng có sợ, phải cẩn thận. Alright, so I simplify. Bây giờ phải giản dị hóa. Tu hành phải càng giản dị chừng nào thì càng dễ tu hành, thực hành chừng này. In the spirit of Chan, we simplify things for you, so that the simpler the dharma door, the easier it is for you to accomplish it. So the way we teach you is simply just focus, going inside by focusing on your đan điền. That's all you do. Làm một chuyện thôi. Và quý vị chỉ cần chú ý tới cái đan điền thôi, là tự động. Làm một chuyện chỉ cần chú ý tới cái đan điền là tự động mình sẽ thở. Mình không cần suy nghĩ về cái thở. Thành cái tâm mình nó bớt một chuyện phải không? So if you simply concentrate on the đan điền, you naturally will breathe. And your mind is only focused on one thing, the đan điền. So you have it's a simpler way of practice. Cái phương pháp nó giản dị hơn một tí. Yeah. 所以我们用这个禅的精神呢，来简化这个，帮你们简化这个方法，就是你只要往内看，就是专注于你的丹田上面。你只要专注于你的丹田，你自然而然就会呼吸。Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, so you notice that I said that you start first, meaning there's a next step. Quý vị nếu mà nghe chú ý thì để ý rằng tôi nói tôi dùng tôi trả lời bằng cách là chúng ta bắt đầu bằng cách có một bước cái gì nữa. Okay. Có nghĩa là bước đầu là mình phải tập dùng cái tâm mình chú ý vào cái thân và trong, đừng chạy ra ngoài, đừng chú ý ra ngoài nữa. Okay. So remember, the first step is for you to learn to pay attention to your body, somewhere in your body. So you start going outside.
Khi mình chú tâm cái thân mình, tự động mình không chạy ra ngoài, mình bớt chạy ra ngoài. That's the first step. Okay? 所以第一个步骤就是说，你先开始注意你往内看身体上。Mình chạy vào trong như vậy, quý vị từ từ vào trong như vậy đủ lâu thì tự động sẽ nhập định. When you naturally, when you focus on inside yourself long enough, naturally you will enter samadhi. 当你注意你体内够久的话，你自然而然就会入定。Ok, cái đó chuyện tự nhiên, chứ mình không cần phải suy nghĩ, không cần phải lo tới. Mình chỉ cần theo một cái phương pháp, chỉ chú trọng vào trong thôi, thì tự động mình sẽ nhập định. Không cần phải suy nghĩ về cái chuyện đó. So if you do that, you focus in your dharma, naturally you will enter samadhi. You don't need to worry about that. It's going to happen. Because that's the objective of cultivation. The objective of cultivation is you need to develop your samadhi power. 所以你专注了够久以后，你自然而然就会入定，那就是你修行的这个目标、目的。Tại sao làm như vậy? Làm như vậy để nhắc lại cái gì mình ở trong, mình chú trọng ở trong với mục tiêu để phát triển cái định lực của mình. Tu rất rõ ràng như vậy. Tu để phát triển định lực. Nếu mà tu mà không phải để phát triển định lực thì vì tu trật tự. If you cultivate and your emphasis is not to develop samadhi power, you're on the wrong tracks of cultivation. 所以当你修行，不是修行的目的不是为了要发展你的定力的话，那是错误的。Okay, why? Tại sao phải phát triển định lực? 为什么呢？ Phát triển định lực thì cuối cùng thì cơ hội quý vị mà những người mà tu tịnh độ đó thì cơ hội vãng sanh nó cao hơn. Ultimately, the more samadhi power you have, for those of you who cultivate pureland dharma door, the more chances that you have to obtain rebirth to the Pure Lands. 因为最终呢，你的定力越高呢，你会得到往生的機會越大。Nghe rõ ràng không? Mình tu, mình quý vị muốn vãng sanh là phải có một cái phương pháp để phát triển định lực. Okay? So one way that you need to do for yourself is when you practice, you need to develop a way to increase your samadhi power. 所以其中一个方法就是，当你修行的时候，你要想办法增加你的定力。Why is that? Tại sao như vậy? 为什么？为什么？tại sao như vậy? Tôi hỏi quý vị, tại sao quý vị hỏi tôi như vậy? Không nên hỏi như vậy. Tại sao? Vì quý vị đi làm việc á, mỗi năm phải tăng lương chứ mà. Mỗi năm không tăng lương quý vị có làm việc tiếp không? I'm asking you, those of you who have a job, you go to work, every year you expect a raise, right? If you get no raise and you quit, you do something else. You get another job. Đấy. Quý vị để ý chứ coi, mình đi làm việc á, thì mình tới sở làm á, thì mỗi năm mình phải tăng lương mình mới chịu tiếp tục ở đó làm. Còn không tăng lương mình bỏ mình đi, đúng không? Còn quý vị tu á, thì quý vị mỗi năm mà không tăng, định lực không tăng, quý vị vẫn tu tiếp như thường, sau khi cục dưới. So I'm reminding you, you go to work and you expect a raise every year, at least every year, and yet you cultivate, and your samadhi power does not increase at all, and you make no changes. 所以我问你们这些在工作的人，你们是期望每年都会加薪，对不对？那同样的道理，你修行，但是你并不希望你的功夫会进步呢？ All right. Any other questions? Ai có thắc mắc gì khác không?
Yes, right. Mm. Mm. He says, don't make it too complicated for me. I don't get it. Can you give me something simpler? 他说不要给我太复杂的东西，我听不懂，我要更简单的。Okay. I thought it was so simple, and yet she still didn't get it. Tôi tưởng cái đó giản dị, cái này không cần giản dị hơn nữa. Okay. She's right. I'm talking about because someone asked me about the deceased people, so that's why I need to answer you. When you feel alive, there is something for you to do. Okay. Tại sao nói như vậy? Tại vì hồi nãy có người hỏi lúc mà con chết rồi đó sao? Tôi nói thì bây giờ chưa chết, tôi đừng do dạy quý vị đến người còn sống nữa. Ok. Thành ra thì người còn sống tu phải có một cái đường lối tu. Ok. Nên mình phải niệm Phật rồi mình niệm Phật phải có cái khuynh hướng, có cái đường hướng, mình niệm Phật tới cái trình độ nào đó. Ok. Gọi là tự lực. Bác nói rất là đúng. Nhưng đều có những người mà không đủ sức mà tu thì làm sao bây giờ? Cái đó là phần tha lực của chúng ta pháp môn tịnh độ. Okay. So she said, since someone asked earlier about what do I do when I die, if I have no more dandian, where do I concentrate? And I said, let me worry about teaching the living first, and then I teach the deceased later. So that's why we talk about this samadhi thing. And someone asked, can you make it simpler for me? Basically, she says, I don't want to develop samadhi power. Can you simplify it for me? What's my option? Nếu như mà không đủ sức niệm Phật để mà đắc được tam muội đó, okay? Thì có cái tha lực, có cái phần tha lực của pháp môn tịnh độ. The Pureland Dharma door has another option for you. It enables you to deal with the case when you are unable to obtain the samadhi power yourself. Then what you do is you rely on other samadhi power. Thì quý vị làm cái gì? Quý vị dựa vào cái tha lực là cái định lực của người khác, chứ không phải định lực của mình, để mà đắc đạo sanh. 所以法师说他的意思基本上就是要问说，那还有什么其他的方法？所以法師說淨土法門呢，還有另外一個方法，就是他力。Có nghĩa là sao? Tha lực nghĩa là gì? Là dựa sức người khác, đúng không? So again, others' powers, you rely on others. What does it mean? It means that you need a lot of blessings. Nghĩa là sao? Nghĩa là quý vị cần cực kỳ nhiều phước. 意思是什么呢？意思就是说你需要非常非常多的福。Okay? Mới đắc được bản sanh. You need a lot of blessings for you to be able to obtain the rebirth. Remember, why is that? Because ultimately you go to a place where you no longer have to work. All you do is cultivate. Tại quý vị thì nhớ rằng nếu quý vị đắc được bản sanh, quý vị vào một cái Phật độ, quý vị không còn làm việc nữa. Ở đây quý vị còn làm việc, ok? Còn có con cái cha mẹ nuôi dưỡng. Còn mà qua bên Tây phương Cực Lạc thì quý vị hoàn toàn tự túc, hoàn toàn đầy đủ phước mà tu, phước đời luôn, cho tới khi thành Phật luôn. Thành ra phải cần rất nhiều phước. Ok? Đừng nghĩ là nó dễ như vậy đâu. Do not, please, let me remind all of you again that if you rely on others' powers, you need a lot of blessings. Tôi nhắc lại quý vị, nếu như mà nhờ tha lực mà bản sanh thì quý vị phải cần rất nhiều phước cái bản sanh được. Không có dễ như người ta nói, người ta cứ nói là niệm Phật bản sanh,
cái đó là không dễ như câu nói như vậy. Okay. 为什么呢？因为最后基本上你能够往生，就是你去到那个地方，是你不需要工作，只需要休息的，只可以休息的。所以我要提醒你们说，如果你们要靠他力的话，你们必须要有非常多的福报。 Thành nó quanh nó co, nó thẳng chút trả lời cho bác. Okay? So I don't want to beat around the bush for this lady because she asked a good question. Question is, if I can't develop samadhi power, what can I do? I paraphrase the question again. Tôi đổi câu hỏi một tí. Thay vì nói là bác nói là giảng gì cho con một tí để mà làm sao tu hành, thì nói là để ý bác nói là làm sao bác cần làm cái gì để mới đạt vãng sanh. Ok? Thì tôi nhắc lại cái gì rằng là muốn vãng sanh là phải tạo rất nhiều phước để mới vãng sanh được. So I rephrased her question and I gave the answer as basically, if you want to obtain rebirth, you need to generate a tremendous amount of lessons in order for you to obtain rebirth. 所以法师就是重新申述他的问题，再讲了一遍，就是说他的问题就是说，基本上我没有办法增加我的定力，那我应该怎么办？法师就说，如果你要靠別人幫助你往生的話，你必須要想辦法種非常非常大的福報。 Okay, any questions? Trả lời được chưa? Rõ chưa? Được chưa rõ? I asked her, she said, thank you. It's clear enough to her. Okay, anyone else? Ai thắc mắc gì khác không? 還有沒有人有別的問題？ Không ai thắc mắc gì hết. Yes. Bác thầy, chúng con là đa số là tu có môn tịnh độ, nhưng mà trong các bạn đồng tu thì có hai phương hướng. Một phương hướng đó là hơi tu tịnh độ, tu chỉ niệm Phật A Di Đà thôi để được nhất tâm. Còn một cái phương hướng khác thì nói là mình niệm Phật A Di Đà là chánh, nhưng mà vẫn có thể tụng kinh Địa Tạng, tụng kinh Phổ Môn và niệm tất cả các danh hiệu khác, cũng như là sám hối, rồi hồi hướng công đức vãng sanh, thì như vậy là cái phước nhiều hơn. Chính thầy đại diện cho chúng con biết hai cái tư tưởng đó, hai cái quan hệ đó. Question, good question. The majority of the people here today are practicing pureland, and there are two schools of thought. One side says that we should only recite the Buddha's name so that we can be concentrated and single-minded. And the other school of thought says that we should also recite sutras, do repentances, bow, and so on. So, what is the proper approach? 他的问题是说，在这边，今天大部分的人在座的各位都是修这个净土的。那他有两派，有一派是说只要念佛，另外一派是说我们要念佛，而且要忏悔以及念经。那哪一个是比较正确？ I lean towards the second group where it's more balanced. 我比較傾向於這個第二派，因為我覺得它比較均衡。Cái cá nhân tôi á, thì khuynh hướng tôi là tôi thích cái cách cái gì hơn, là cái gì vừa niệm Phật vừa sám hối, vừa lễ Phật vừa tụng kinh, làm hết tất cả. Vì cái cách làm như vậy thì nó có cái sự thăng bằng nhiều thăng bằng hơn. Okay, because there's a misconception
the fundamental problem that she's actually asking is really not whether I should be reciting Buddha's name or should I recite the sutras and the mantras and so on. Thực sự câu hỏi này không phải là câu hỏi này không phải là nói là phải nên chọn giữa niệm Phật hoặc là tụng chú hoặc là lạy Phật hay là tụng kinh không. Thì ra câu hỏi này là có thể sửa lại một cách là cái phương pháp tu tịnh độ dùng phương pháp nào để được nhiếp tâm, đúng không? So I rephrased the question for her. I said, what you really mean to ask me is that this pureland dharma we're practicing, what is it we need to do to be single-minded? Should we simply only do one thing, like recite the Buddha's name? Okay. Or should we do a lot more? Thành ra câu hỏi nó ý nói là nếu mà tu theo cái tu niệm tịnh độ thì phải cần mình muốn được cái nhất tâm đó, mà được chuyên tâm đó thì mình nên làm một chuyện thôi, làm nhiều cái pháp các môn khác nhau, làm thứ khác nhau. Okay. What do you think? Thế thì nghĩ sao? Well, let me think a little bit. So you answer for her, and let's see if I can come up with. Để tôi suy nghĩ đấy, quý vị giúp tôi một tí đi, có ai có ý kiến gì không? 所以我再重新帮他问一次他的问题。他其实真正要问的是说，修行这个净土法门，我到底应该要做些什么，才可以修成这个一心不乱？ Có ai có ý kiến gì không? 那你们觉得如何呢？ Yeah. Anh nghĩ sao? Nhưng mà các môn nào cũng có nghĩa là chúng ta trừ tập để mà chúng ta nhất tâm, còn mà đi đến coi như là không còn sự tâm nữa. Thì có nhiều cách thì chúng ta có thể trì chú nhiều tập để cho cái tâm trước nhất là chúng ta tâm chúng ta. Sau đó nếu như chúng ta muốn chọn pháp môn chúng ta có thể nhiều để đi đến nhất tâm. Cuối cùng chúng ta không còn nhớ đến tâm nữa. Tức là cái pháp môn nào cũng được, nhưng mà nếu là cái nào cũng được trừ được. Giỏi vậy. Được. She made a very good point. And that's what I'm getting at. Bác nói rất là đúng. Tôi có lời khen của bác. Cái gì của bác có cái hiểu biết ở trong. She has a little bit of understanding about cultivation. I'm very pleased to hear that. Cái nhất tâm là một cái quan niệm mà nó rất nhiều người bị hiểu lầm. Tại sao như vậy? Tại không biết nhất tâm. Chỉ nghe nói thôi, mà chưa được nhất tâm, mà người ta nói gì ngày này người nói ngày này, người này nói cái này người tin cái đó, ngày sau người khác nói tin người khác, sau ngày người kia người tin người khác. Tại sao không bao giờ được nhất tâm hết? Người ta nói gì mình làm theo lấy thôi, rồi cuối cùng làm hoài không bao giờ được nhất tâm. You see, let me translate for you. It's kind of funny to me because I see this happen very often. I see that people are so confused; they don't understand about single-minded. So maybe because they're not there yet, they don't know how to do it. So they hear different people say different things, and so that they change with the wind. The person says something, you do that. The second person says something else, you try it again. And ultimately, they still don't know how to get there. That's why it's a major source confusion about being single-minded. 法师说，因为大部分人都不了解一心不乱到底是什么意思，那就只是听别人告诉他们该怎么做，他们就试着去做这样子。
Okay. I simplify it for you. Nói một cách vắn tắt cho quý vị nghe. Để quý vị chỉ muốn nói hiểu cho nó rõ, cho nó giản dị thôi. Okay. Don't worry about single-mindedness. Đừng có lo chuyện chuyên tâm. Là quý vị dễ chuyên tâm hơn. 所以我帮你们简化一个方法，就是不要去担心一心不乱。Đừng khuyên quý vị như vậy. Okay. Muốn chuyên tâm á hả? Đừng có lo chuyên tâm thì sẽ chuyên tâm. Cái người mà nói tôi chỉ niệm Phật á, để tôi chuyên tâm không, cái người đó không chuyên tâm được đâu. I can tell you that. The people, the person who says, I will recite only I will only recite the Buddha's name so that I can become single-minded, I assure you this person will have a hard time becoming single-minded. 所以，如果你说我要念佛而得到这个一心不乱的话，我可以跟你保证，这个人没有办法得到一心不乱。很难。Any questions? Ai không đồng ý không? Cái người mà nói nó tôi là chuyên môn tôi chỉ niệm Phật tôi tại tôi muốn nhất tâm, cái người đó không nhất tâm thế nào nữa. Đó, ý kiến tôi như vậy, cá nhân tôi như vậy. Những người có thái độ như vậy rất khó để nhất tâm. I have some disagreements here. Tôi nói như vậy có nhiều người không đồng ý rồi. Sao mà? She said, by the way, I follow you, meaning I'm siding with you, but it made my day. Giảng được gần cả tiếng đồng hồ, có người nói con theo thầy để mừng dễ sợ. Made my day. You know, one day of almost an hour of dharma talk, and no one is responding. You say, I'm with you. You know, that really makes you feel good. Cảm ơn bác đã ủng hộ cho. Nếu mà muốn đạt nhất tâm á, thì tâm mình đừng có loạn động thì mới đạt được nhất tâm, chứ không nếu mà loạn động thì làm sao nhất tâm được thầy? Đừng có nghĩ muốn nhất tâm, đừng có nghĩ tới nhất tâm. Muốn còn nghĩ tới nhất tâm thì nhất tâm không được. Đó mấy người không hiểu tu mới đòi nhất tâm. Còn cái người hiểu tu ta chỉ làm tôi tự động ta sẽ nhất tâm. Ta không nói là tôi làm vậy là tôi muốn nhất tâm. Người đó người không hiểu tu. Okay. I restate it for you again. I emphasize for you again. If you cultivate and you say, I'm doing this because I want to be single-minded, okay, and I assure you, you will not become single-minded. You simply do, and you become single-minded naturally. Muốn nhất tâm là tự động nhất tâm, chứ không thể nào nói là tôi muốn nhất tâm thì tôi sẽ nhất tâm. Tôi muốn nhất tâm, tôi sẽ nhất tâm được. Không có chuyện như vậy, mình chỉ làm tự động sẽ nhất tâm. Cái người mà nói trước khi tôi làm cái này tại tôi muốn nhất tâm, cái người đó không nhất tâm được đâu. Nghe rõ không? Mình chỉ làm thôi, làm theo đúng phương pháp, theo đúng cái hoàn cảnh điều kiện đó, tự động mình sẽ nhất tâm. Còn ngồi đó mà cứ tưởng tượng đó là tôi phải niệm Phật để tôi nhất định tôi chắc chắn tôi nhất tâm ngon là cái người mà lạy Phật hay là người tụng chú, người đó không có nhất tâm thế nào. Let me restate it for you. Most of you misunderstand this.
because you don't know how to become single-minded. Lý do quý vị không hiểu là tại vì quý vị không biết, là quý vị không biết làm cách nào để được nhất tâm, thì cứ bàn lui bàn tới thôi. Cái người mà biết là người làm, người ta không có bàn cái chuyện đó, người ta chỉ làm thôi là được nhất tâm. Okay. Cái người mà nói về cái chuyện nhất tâm, người ta không hiểu gì nhất tâm, người ta mới nói. Okay. Let me remind you, the people who discuss about single-mindedness are the people who do not understand about single-mindedness. The people who understand about single-mindedness are the people who are actually doing it now. And they're not talking about it. They're not discussing about it. They're not arguing about it. Okay? 所以说我再提醒你们一次，就是说那些在讨论如何得到一心不乱的人，他是很难得到一心不乱。那真的会做到一心不乱的人，是他真的在练习的人，真的在做的。Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, let me close. Yeah. Được, sao làm đúng, làm thì đúng. Let me close by telling you about single-mindedness. And give you a final aspect to the answer to the question about the comparison. Nói về cái vắn tắt lại cho quý vị biết là cái vấn đề là tại sao mình chọn một phe, một phái là niệm Phật chứ môn niệm Phật, một phái chứ môn là tôi tu đủ thứ đó. Okay. Thì sự thật là cái nhất tâm, nếu quý vị biết nhất tâm là quý vị làm cái gì nó đều nhất tâm. Rồi nếu quý vị hiểu được nhất tâm rồi, đạt được nhất tâm rồi, thì niệm Phật cũng nhất tâm, lạy Phật cũng nhất tâm, tụng kinh cũng nhất tâm. Tại sao còn đi cãi lộn với người ta là tôi chỉ niệm Phật thôi? Mấy người đó hoàn toàn có nhất tâm nữa. So let me give you a final argument about these two camps. I'm saying if you're able to be single-minded, then you can be single-minded whether you decide the Buddha's name, or you can be single-minded when you bow to the Buddha, or you can be single-minded when you recite a mantra, or you can be as equally single-minded when you recite the sutra. It's a state of mind. It doesn't matter on the dharma door at all. So it's the people who insist on specializing in reciting Buddha's name or chant even are the people whose level of single-mindedness is pretty low as far as I'm concerned. That's why they're still talking and arguing about it. 所以我跟你就是说，如果你可以一心不乱的话，你是可以在念经的时候也一心不乱，念佛念经，或者是都做其他事情都是可以一心不乱。它是一个境界。那Thành bây giờ cho phép tôi nói lại cho một lần cho rõ ràng, và tôi làm thầy có cái thói để xin lỗi trước quý vị. Và nhiều khi mình nói sự thật ra làm phật lòng nhiều người lắm. Thành ra tôi hôm nay tôi xin lỗi trước, tôi sắp nói những cái lời phật lòng cho một nhóm người đó. Okay. Cái nhóm người mà đòi chỉ nhất tâm đó
cái trình độ nhất tâm họ thấp quá, họ vẫn đòi như vậy. Người mà hiểu nhất tâm không chấp vào cái pháp môn này. Okay. So, and I apologize to those of you because I have this bad habit. When I speak Dharma, sometimes I'm too blunt. And I speak things, I say things that I believe to be true. And it offends some of the people. So I apologize to some of the people I'm about to offend right now. Okay? Those people who insist on single-mindedness by specializing one Dharma door are the people whose level of single-mindedness is too low. That's why they still have that kind of attitude. Okay? It's okay. They'll get better. When they understand better about single-mindedness, when they have a much higher level of single-mindedness, they will stop demanding or claiming they specialize in certain Dharma door. Okay? 所以我先跟你们道歉，如果我冒犯了一些人，因为我就是非常的直。那些坚持念佛才可以一心不乱的人，他们的一心不乱的境界其实是比较低的。Okay, any question? I can make it help. Okay, if you have no questions, we can do the lunch ceremony. Nếu không ai có thắc mắc gì thì mình sẽ tiếp tục chương trình. Mình sẽ cúng ngọ hồi hướng công đức cho gì đó, cho long thọ, cho diên thọ. Any last chance, last call. Hỏi cuối cùng có ai có thắc mắc gì không trước khi mình ngừng lại đây. No questions? You are so relaxed today. Cái gì ngày hôm nay có vẻ rất là khoan thai hả? Không có thắc mắc gì hết. My students are too sleepy and tired. That's why they have no questions. Mấy người đi theo tôi là buồn ngủ vừa mệt nữa, thành ra họ không có thắc mắc gì hết. It turns out that's we do it on purpose. Lý do chúng tôi cố ý làm như vậy là đi cực khổ như vậy là tại vì nó có cái pháp môn của nó. Và như vậy nó đưa tới cái nhất tâm mà không cần niệm Phật. The reason we do it is just for your information that we don't sleep that much, we don't rest that much, and we have a long schedule because we want to get tired, and that leads to being single-minded. It's much easier to become single-minded. Cái gì biết không? Cái bí mật cái pháp môn tu đó, nó ngộ lắm. Họ đi như vậy, họ mệt mỏi như vậy, họ thiếu ngủ như vậy, họ bận rộn như vậy, thì cái người nó mệt mỏi như sợ. Vì cái mệt mỏi như vậy nó dễ nhất tâm hơn. Cái vì ngồi trong cái đoài niệm Phật nhất tâm hơn, khó mà nhất tâm mà họ đi như vậy. So I'm telling you, those of you who said I sit here and recite the Buddha's name because I want to become single-minded, you will have a much harder time becoming single-minded than tagging along with us and getting tired and getting no sleep and at all. And it's another way to become single-minded. Much easier to become single-minded. Okay? Có ai đòi tu như vậy không? All right. Let's stop here. And cái Mexico là họ biến mất rồi hết rồi. Mexico hỏi hết. Một cô thì ngủ gật, còn mấy cô đây. I'm checking the schedule here. What's next? Bây giờ làm sao? Cúng ngọ là sao? Cúng ngọ hả? Vậy thì mình cần cuốn sách cúng ngọ.